尽数不还。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của đấu phá thương khung, sau khi Từ Nơi Mình và Tiểu Y Tiên ở cùng nhau, Tiêu Viêm đã gặp một nữ nhân áo đen. Lúc này, Tiêu Viêm có cảm giác nữ nhân áo đen kia chính là Tiểu Y Tiên năm đó. Thế nhưng, cho dù Tiêu Viêm đuổi theo, bóng đen kia cũng không trở lại. Bởi vậy, Tiêu Viêm đành phải trở về giải độc cho Tử Nghiên. Sau đó, anh ấy cùng Mỹ Độ Toa liền tiến hành khu trừ độc tố ở xung quanh. Xong xuôi, anh ấy liền dặn dò hai con báo Tử Nghiên và Mỹ Độ Toa không được gây chuyện, sau đó mới yên tâm tiến hành luyện chế đấu linh đan. Còn Tử Nghiên, vừa khi Tiêu Viêm tu luyện, nàng đã liền rủ Mỹ Độ Toa ra ngoài, nhất thời hai người đã làm náo loạn ma thú sơn mạch. Trở về sơn cốc, sau thời gian quậy phá, Tử Nghiên rốt cuộc cũng xuất hiện dấu hiệu khác thường, sau đó nàng liền bị bao phủ bên trong kén. Còn Tiêu Viêm, sau một hồi luyện chế, anh ấy cũng thành công, nhất thời dị tượng liền bạo phát làm nơi đây rung động kịch liệt. Thấy vậy, Mỹ Độ Toa đuôi hàm mi giật giật, theo nàng, Tiêu Viêm chuẩn bị đột phá ngưỡng cửa kia rồi, và tất nhiên Tiêu Viêm cũng cảm thấy thế. Nhanh chóng mang đan dược ra bên ngoài, sau khi trở lại, Tiêu Viêm liền tiến hành bế quan đột phá chướng ngại đấu hoàng. Lúc này, ở bên ngoài, tất cả mọi thứ đều phát sinh do Mỹ Độ Toa lo liệu. Tuy nhiên, sau đó nàng phát hiện tộc nhân của nàng lại gặp phải nguy hiểm. Để lại một bức thư, nàng cũng liền rời đi. Thời gian trôi qua, Tiêu Viêm cũng tỉnh lại, gầm lên một tiếng thét dài, cỗ năng lượng trong cơ thể ầm ầm bạo phát. Rốt cuộc, Tiêu Viêm cũng đột phá cánh cửa đấu hoàng. Vì vậy, dựa theo ấn ký lưu lại, linh hồn Tiêu Viêm đã tới được nơi giam giữ Dược lão. Tuy vậy, nó chẳng được bao lâu đã bị chặt đứt. Tỉnh táo lại, nhìn thấy bức thư Mỹ Độ Toa để lại, Tiêu Viêm mỉm cười. Cuối cùng, vì chờ Tử Nghiên đột phá, Tiêu Viêm đã liền tiến hành tu luyện công pháp. Cứ thế vài ngày trôi qua, Tử Nghiên rốt cuộc cũng thành công. Rất nhanh, cái cánh của nàng đã bị phá vỡ, để lộ ra một thân hình thiếu nữ mềm mại. Thấy cảnh tượng không mảnh vải kia, Tiêu Viêm kinh ngạc. Ngay lập tức lấy ra một mảnh vải, Tiêu Viêm liền che đi cơ thể kia. Sau đó, khi Tử Nghiên trở lại, nàng đã liền hỏi Tiêu Viêm về Mỹ Độ Toa. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng liền nói cho Tử Nghiên biết sự tình. Cuối cùng, trò chuyện một hồi, hai người cũng liền trở ra bên ngoài. Thế nhưng trong lúc phi hành trên không, Tiêu Viêm đột nhiên phát hiện toàn bộ ma thú ở đây đã bị đuổi đi, trong không khí cũng xuất hiện kịch độc. Cảm thấy điều bất thường, Tiêu Viêm liền tiến nhanh về phía tòa thành gần nhất. Và ngay khi tới nơi, hai người đã liền bắt gặp vài tên tứ phẩm độc sư đang tấn công vào thành. Thấy Tiêu Viêm xuất hiện, đám người kia liền bỏ chạy. Đáng tiếc, vừa mới chạy đi, bọn họ đã bị dị hỏa của Tiêu Viêm làm cho thân hình tiêu tan. Ngay sau đó, anh ấy đã liền hỏi chủ thành về sự tình vừa phát sinh. Bởi vậy, vị chủ thành kia cũng nói toàn bộ sự tình cho Tiêu Viêm nghe. Biết tin Xuất Vân Đế quốc tấn công Gia Mã Đế quốc, hơn nữa lại còn có sự xuất hiện của Độc Tông, Tiêu Viêm kinh ngạc vô cùng. Càng đặc biệt hơn, tông chủ của Độc Tông kia còn là đấu tông cường giả, chỉ một mình người này đã có thể đánh bại Giang Hình Thiên cùng Hải Bá Đông dễ dàng. Rất may, trong khoảnh khắc nguy hiểm, Mỹ Độ Toa đã xuất hiện cùng tộc nhân của mình chiến đấu với Độc Tông, bởi vậy mới có thể đẩy lùi địch nhân. Tuy nhiên, cũng vì chuyện này, hai đế quốc khác là Lạc Nhạn Đế quốc và Mộ Lan Đế quốc đã hợp lực cùng Xuất Vân Đế quốc tấn công Gia Mã Đế quốc. Hơn nữa, hai đế quốc này còn mang đến Kim Nhạn Tông và Mộ Lan Cốc rất mạnh, thực lực so với Gia Mã Đế quốc còn mạnh hơn. Bởi vậy, Phiên Minh cùng Sàn Nhân tộc và Gia Mã Đế quốc hiện tại đang gặp phải nguy hiểm lớn. Nghe vậy, Tiêu Viêm không dám chần chừ. Ngay lập tức, cáo biệt mọi người, anh ấy liền phóng người về phía căn cứ Hắc Sơn, nơi cường giả Viên Minh và Sàn Nhân tộc trấn thủ ở đó. Và rất nhanh, ngay khi gần đi tới căn cứ, Tiêu Viêm đã liền bắt gặp vị cường giả của Sàn Nhân tộc đang bị hai gã đấu vương thất tinh và bát tinh truy đuổi. Lúc này, tình hình của vị đấu vương bên Sàn Nhân tộc đã rất cấp bách, thân mang trọng thương, nàng đã bị hai tên phía sau tấn công dữ dội. Rất may, trong khoảnh khắc tưởng chừng như một đòn của đám người kia tung ra, cắt đứt sinh mệnh của nàng, thì Tiêu Viêm và Tử Nghiên xuất hiện. Sau đó, lấy ra đan dược cho vị cường giả của Sàn Nhân tộc ăn, Tiêu Viêm liền cùng hai tên thất tinh và bát tinh đấu vương của Kim Nhạn Tông khẩu chiến. Cuối cùng, võ mồm một hồi, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng động thủ. Ngay lập tức, anh ấy liền đập tan công kích của hai tinh kia. Chứng kiến sự xuất hiện của đấu tông cường giả, hai tinh kia kinh hãi liền bỏ chạy. Thế nhưng đáng tiếc, tốc độ của Tiêu Viêm quá kinh khủng. Chỉ trong chốc lát, chỉ thấy hai cỗ thi thể bị đập mạnh, sau đó từ không trung rơi xuống. Cứ thế, hai gã đấu vương thực lực mạnh mẽ bỏ mạng. Thế nhưng, sau khi hỏi vị nữ nhân của Sàn Nhân tộc kia biết chuyện Mỹ Độ Toa đang bị vây công gặp phải nguy hiểm, Tiêu Viêm vô cùng lo lắng. Ngay lập tức, ba người liền cấp tốc di chuyển đi tới cứu viện. Và liệu rằng Tiêu Viêm có cứu được Mỹ Độ Toa không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha!